Chào mừng quý vị quay trở lại với bản tin thời sự quốc tế ngày 2 tháng 10 của FBNC. Chương trình hôm nay sẽ có một số thông tin nổi bật sau đây. Nóng, Trung Quốc điều kỷ lục 38 máy bay áp sát Đài Loan trong ngày Quốc khánh. Giữa căng thẳng liên triều, vì sao Bình Nhưỡng chìa cành ô liu với Seoul nhưng lại lên tiếng chỉ trích Mỹ. Hậu sự cố thỏa thuận an ninh AUKUS, Ngoại trưởng Mỹ sắp đến thăm nước Pháp. Ở một diễn biến khác, Mỹ hé lộ chiến lược thương mại với Trung Quốc, có phải Washington sẽ tái sử dụng chính sách thời ông Donald Trump. Một số tin nóng khác, giữa căng thẳng với Azerbaijan, Iran có động thái gây tranh cãi. Sau tin đồn Mali tuyển lính đánh thuê Nga khiến Pháp tức giận, hai nước vẫn thắt chặt quan hệ song phương. Cập nhật số thương vong trong vụ cháy ở bệnh viện điều trị Covid-19 ở Romania. Tất cả sẽ có trong bản tin của FBNC ngay sau đây. Trung Quốc điều kỷ lục 38 máy bay quân sự xâm nhập vùng nhận diện phòng không IDIZ của Đài Loan vào ngày 1 tháng 10, ngày Quốc khánh nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết, đợt xâm nhập trong ngày đầu tiên có sự tham gia của 22 chiến đấu cơ, bao gồm 18 chiếc cường kích J-16 và 4 chiếc Su-30, cùng 2 máy bay ném bom hạt nhân H-6 và 1 máy bay tác chiến săn ngầm. Còn trong cuộc xâm nhập thứ hai có sự xuất hiện của 10 tiêm kích J-16, 2 Ontake Xi'an H-6 và 1 máy bay kiểm soát cảnh báo sớm trên không KJ-500. Lần này, biên đội phi cơ này đã bay qua một vùng rộng lớn hơn ở khu vực phía tây nam của IDIZ. Trong cả hai cuộc xâm nhập, Đài Loan điều cử máy bay xuất kích xua đuổi các chiến đấu cơ Trung Quốc. Hệ thống tên lửa phòng không được triển khai để theo dõi hoạt động của các máy bay trên. Được biết, vụ việc diễn ra trong ngày Bắc Kinh kỷ niệm 72 năm ngày Quốc khánh Trung Quốc và ngay sau khi Đài Loan thông báo sẽ kiện Trung Quốc ra Tổ chức Thương mại Thế giới WTO về vụ đơn phương cấm nhập khẩu trái cây. Đây là lần phô trương lực lượng lớn nhất của Trung Quốc kể từ khi Bắc Kinh đưa 28 máy bay xâm nhập vùng IDIZ của Đài Loan vào ngày 15 tháng 6. Con số kỷ lục này ghi nhận chỉ 2 ngày sau khi tổ chức G7 hồi tháng 6 ra tuyên bố chung, đề cập đến tầm quan trọng của hòa bình và ổn định của eo biển Đài Loan. Từ trước đến nay, Bắc Kinh luôn tuyên bố hòn đảo là lãnh thổ không thể tách rời của Trung Quốc và khẳng định sẽ thống nhất Đài Loan bằng mọi giá, kể cả phải sử dụng vũ lực. Trong khi đó, tờ Taiwan News ngày 1 tháng 10 cho biết, chỉ tính riêng trong tháng 9 vừa qua, có tổng cộng là 117 máy bay của lực lượng không quân Trung Quốc xâm nhập IDIZ của Đài Loan với 27 ngày trong một tháng. Cũng tại khu vực Đông Á, tình hình ở bán đảo Triều Tiên vừa ghi nhận nhiều diễn biến mới. Giới chuyên gia cho rằng Bình Nhưỡng đang nỗ lực gây chia rẽ giữa Hàn Quốc và Hoa Kỳ với thông báo khôi phục đường dây liên lạc liên triều. Như FBNC đã đưa tin, vào hôm 30 tháng 9, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un tuyên bố ông sẵn sàng khôi phục các đường dây nóng liên triều vào tháng 10 này. Thế nhưng trong khi bất ngờ chìa cành ô liu với Seoul, Bình Nhưỡng lại gửi lời cảnh báo tới Washington, cáo buộc Mỹ dù đề xuất đàm phán nhưng vẫn chưa thay đổi chính sách thù địch. Theo Asia Nikkei, cùng với sự việc đề bạt bà Kim Yo-jong, em gái quyền lực của nhà lãnh đạo Kim vào cơ quan lãnh đạo hàng đầu của Triều Tiên, Bình Nhưỡng có thể đang tìm cách chia rẽ liên minh Mỹ-Hàn. Cụ thể hơn, tờ báo nói rằng bà Kim Yo-jong vốn đã hoạt động tích cực trong chính sách Hàn Quốc và dự kiến sẽ còn gây ảnh hưởng lớn hơn nữa trong mối quan hệ với Seoul trên cương vị mới của mình. Chính bà Kim là người đã đề cập đến khả năng diễn ra hội nghị thượng đỉnh song phương nhằm chính thức kết thúc chiến tranh Triều Tiên. Giữa lúc đó, việc thiếu cải thiện trong quan hệ liên triều đã làm gia tăng sự thất vọng của người dân ở Hàn Quốc. Các chuyên gia cho rằng Triều Tiên luôn mong muốn xoa dịu lòng thù hận với Bình Nhưỡng ở miền Nam. Đồng thời, lời đề nghị mở lại liên lạc sẽ chặn đứng liên minh Mỹ-Hàn phát triển. Trong bài phát biểu tuần qua, nhà lãnh đạo Kim một mặt chỉ trích Seoul bắt tay với thế lực bên ngoài, cáo buộc Mỹ và Hàn Quốc sử dụng tiêu chuẩn kép trong chính sách với Bình Nhưỡng. Mặt khác, ông cảnh báo rằng quan hệ liên triều đang ở nhiều ngã rẽ, hoặc Seoul chọn tiến tới hòa giải và hợp tác, hoặc chịu đựng chia rẽ và đối đầu không hồi kết. Theo giới phân tích, những tuyên bố trên là chiến lược gây áp lực lên chính phủ Seoul trước thềm bầu cử tổng thống Hàn Quốc vào năm sau. Sự rạn nứt giữa phe ủng hộ hòa giải liên triều và phe bảo thủ ưu tiên liên minh với Mỹ được dự đoán sẽ trở nên sâu sắc hơn nếu quan hệ Hàn Quốc-Triều Tiên nổi lên như một trọng điểm trong chiến dịch tranh cử. Trong khi đó, bằng cách gây sức ép lên chính phủ miền Nam, Bình Nhưỡng cũng có thể đang nhắm vào chính quyền Tổng thống Joe Biden, vốn được cho là không có nhiều động thái tích cực trong vấn đề Triều Tiên, tờ Nikkei Asia kết luận. Trong một diễn biến khác, Reuters đưa tin, Ngoại trưởng Antony Blinken sẽ thăm Pháp trong tuần tới nhằm hàn gắn mối quan hệ giữa hai đồng minh lâu năm sau sự cố thỏa thuận an ninh AUKUS. Cụ thể, Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 1 tháng 10 thông báo, Ngoại trưởng Blinken sẽ sang Pháp từ thứ Hai tới để tham dự một hội nghị kinh tế quốc tế và sẽ gặp các quan chức Pháp nhằm thảo luận quan hệ song phương bị gián đoạn trong thời gian qua, phát ngôn viên Ned Price cho hay. Theo AFP, Ngoại trưởng Blinken và những người đồng cấp Pháp sẽ thảo luận một loạt vấn đề bao gồm an ninh ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương,
Ngoài ra, các nội dung khác cũng được chú trọng sẽ là về cuộc khủng hoảng khí hậu, phục hồi kinh tế sau Covid-19, quan hệ xuyên Đại Tây Dương và phối hợp với các đối tác và đồng minh nhằm giải quyết các thách thức và cơ hội toàn cầu. Trước đó, quan hệ Pháp-Mỹ đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng do tranh cãi liên quan đến thỏa thuận an ninh ba bên Mỹ-Anh-Úc có tên gọi là AUKUS. Thỏa thuận mới này đã dẫn tới việc Canberra rút khỏi thỏa thuận mua tàu ngầm trị giá 66 tỷ đô la ký với một công ty của Pháp. Phản ứng khá gay gắt với liên minh trên, Pháp cho rằng đây là minh chứng về sự phản bội của Mỹ, vốn là một đồng minh lâu năm của Paris. Nước này sau đó đã triệu hồi đại sứ tại Mỹ và Úc để phản hồi thỏa thuận ba bên. Về phía Mỹ, trong tuần qua, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cũng đã có cuộc gặp với đại sứ quán Philip Bertrand nhằm tìm cách khôi phục lòng tin giữa hai nước, theo AFP cho hay. Hãng Reuters ngày 1 tháng 10 đưa tin, đại diện thương mại Mỹ Katherine Tai tuần tới sẽ công bố chiến lược thương mại Mỹ-Trung của chính quyền Tổng thống Joe Biden. Theo tờ Politico, Washington dự kiến sẽ tiếp tục dùng các biện pháp thuế quan trị giá hàng tỷ đô la do cựu Tổng thống Donald Trump khởi xướng làm cơ sở cho chính sách thương mại mới với Trung Quốc. Về chi tiết cụ thể hơn của chính sách trên sẽ được bà Tai trình bày tại Trung tâm Nghiên cứu Quốc tế và Chiến lược ở Washington vào ngày 4 tháng 10 sắp tới. Đây cũng là thời điểm đánh dấu chỉ còn 3 tháng nữa là kết thúc thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 mà ông Trump ký kết với Bắc Kinh vào đầu năm 2019. Theo thỏa thuận này, Trung Quốc cần gia tăng mua nông sản, mua các sản phẩm chế tạo, năng lượng và dịch vụ của Mỹ trị giá 200 tỷ đô la trong vòng 2 năm cho tới cuối năm 2021. Tuy nhiên, theo Reuters, chuyên gia Chad Bow từ Viện Kinh tế Quốc tế Peterson Mỹ ước tính rằng, tính đến hết tháng 8 vừa qua, lượng mua hàng của Trung Quốc chỉ đạt khoảng 62% mục tiêu của giai đoạn 1. Ngoài ra, căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới cũng gia tăng khi Hoa Kỳ hạn chế các công ty Trung Quốc tiếp cận các công nghệ nhạy cảm của Hoa Kỳ. Mặt khác, chính quyền ông Biden thời gian qua đẩy mạnh thuyết phục các đối tác quan trọng, bao gồm Liên minh châu Âu EU, Úc và Nhật Bản, cùng đối phó với các hành xử kinh tế bị cho là làm biến dạng thị trường của Trung Quốc. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, sáng ngày 1 tháng 10 vừa qua, quân đội Iran đã bắt đầu các cuộc tập trận quy mô lớn ở miền Tây Bắc nước này với sự tham gia của các máy bay không người lái, các đơn vị thiết giáp và trực thăng, trong bối cảnh căng thẳng với Azerbaijan đang ngày một gia tăng. Phát biểu trên truyền hình nhà nước, Tư lệnh lục quân Iran, chuẩn tướng Kiomaz Heydari cho biết cuộc tập trận này là nhằm kiểm tra khí tài quân sự và đánh giá khả năng sẵn sàng chiến đấu. Theo đài RT cho hay, trong cuộc diễn tập, các đơn vị thiết giáp, pháo binh và UAV từ các sư đoàn lực lượng mặt đất của lục quân được hỗ trợ bởi máy bay trực thăng từ lực lượng không quân lục quân. Chia sẻ hình ảnh về cuộc tập trận, nhà báo Hemaz Alavi cho biết, đây là một trong những cuộc tập trận lớn nhất mà Tehran từng tổ chức, trong khi các quan chức Iran khẳng định rằng các cuộc tập trận đó là thường lệ. Thế nhưng bởi vì chúng diễn ra trong bối cảnh leo thang căng thẳng với Azerbaijan, khiến cho Baku lên tiếng chỉ trích gay gắt. Theo đài Al Jazeera, Iran từ lâu đã hoài nghi Azerbaijan về mối quan hệ thân tình với phương Tây và hợp tác quân sự với Israel. UAV do Israel sản xuất đã giúp Baku xoay chuyển tình thế chiến trường Nagorno-Karabakh trở nên có lợi cho Azerbaijan vào năm 2020. Trong một phát biểu vào đầu tuần này, Bộ Ngoại giao Iran cũng đã chỉ ra mối liên hệ trực tiếp giữa các cuộc tập trận của họ và mối quan hệ giữa Azerbaijan và Israel. Theo đó, người phát ngôn Saeed Khatibzadeh khẳng định Tehran sẽ không chấp nhận sự hiện diện của chế độ Zionist gần biên giới. Các nhận xét dường như ám chỉ mối quan hệ của Azerbaijan với Israel. Ông Sadio Camara, Bộ trưởng Quốc phòng lâm thời Mali cho biết, 4 trực thăng vũ khí và đạn dược từ Nga đã được chuyển đến Mali vào ngày 30 tháng 9 vừa qua. Theo đó, Mali đã đạt thỏa thuận mua khí tài quân sự với Moscow hồi cuối năm 2020 nhằm hỗ trợ lực lượng vũ trang chiến đấu chống lại quân nổi dậy có liên hệ với nhà nước Hồi giáo và Al-Qaeda. Hãng Reuters dẫn lời ông Sadio Camara nói rằng, nhà nước Mali đã mua những chiếc trực thăng này từ Liên bang Nga, một quốc gia thân thiện mà Mali luôn duy trì mối quan hệ đối tác. Việc chuyển giao khí tài diễn ra vào thời điểm quan hệ giữa Mali và đối tác quân sự Pháp đang gặp trắc trở. Thời gian qua, có thông tin cho rằng chính quyền quân sự ở Mali có thể tuyển dụng lính đánh thuê Nga thuộc tập đoàn Wagner, một động thái vấp phải sự ngăn cản của Pháp. Giới chức ở Paris cho rằng thỏa thuận trên là mâu thuẫn với sự hiện diện của binh lính Pháp ở khu vực. 5.000 quân của nước châu Âu đang hỗ trợ cuộc chiến đẩy lùi các phần tử thuộc nhà nước Hồi giáo cực đoan. Mới đây, trong một cuộc họp báo với Liên Hiệp Quốc, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov xác nhận Mali đã tiếp cận các công ty tư nhân của Nga. Tuy nhiên, ông Lavrov cũng cam đoan rằng việc này không liên quan đến chính phủ Nga dưới bất kỳ hình thức nào. Theo Reuters, Pháp có hàng ngàn binh sĩ đóng trú ở Mali, nhưng nước này gần đây cam kết rút số lượng lớn binh sĩ ở khu vực. Phát biểu tại kỳ họp thường niên của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc vào ngày 25 tháng 9, Thủ tướng Mali Choguel Maïga cho hay,
Đất nước của ông cảm thấy bị bỏ rơi bởi động thái rút quân của Pháp và tỏ dấu hiệu nước này đang tìm kiếm sự hỗ trợ quân sự từ đối tác. Chuyển sang một thông tin về dịch bệnh, Nga tiếp tục ghi nhận số ca tử vong kỷ lục vì Covid-19 trong ngày, với 887 trường hợp vào hôm 1 tháng 10. Theo lực lượng đặc nhiệm chống Covid-19 của Nga, đây là mức cao kỷ lục ngày thứ Tư liên tiếp. Reuters cho hay, Nga cũng báo cáo 24.522 ca mắc mới Covid-19 trong vòng 24 giờ qua, nâng tổng số ca mắc lên 7.535.548 ca và hiện là quốc gia bị ảnh hưởng bởi Covid-19 nặng thứ 5 trên thế giới. Riêng tại thủ đô Moscow có 3.993 ca dương tính với SARS-CoV-2 và 62 người không qua khỏi trong vòng 24 giờ qua. Dù số ca nhiễm và tử vong do Covid-19 tăng cao, hiện Nga vẫn áp dụng ít biện pháp hạn chế phòng dịch công cộng trên phạm vi toàn quốc. Trước đó, xứ sở Bạch Dương từng phải áp dụng một lần phong tỏa kéo dài 6 tuần vào đầu năm nay. Theo Newsbeat, tính đến ngày 1 tháng 10, số liệu từ trang web GeoGov cho thấy chỉ có 29% dân số Nga được tiêm chủng Covid-19 đầy đủ. Được biết, ban đầu Nga đặt mục tiêu tiêm chủng đầy đủ cho 60% dân số tính đến tháng 9 năm 2021, nhưng sau đó đã từ bỏ mục tiêu này. Giới chức Romania cho biết ít nhất là 7 người đã thiệt mạng trong một vụ cháy bệnh viện điều trị bệnh nhân Covid-19 tại thành phố Constanta của Romania vào hôm 1 tháng 10. Đây là vụ cháy bệnh viện thứ 3 của nước này trong vòng chưa đầy một năm, theo Reuters ngày 1 tháng 10 đưa tin. Thông tin từ nhà chức trách địa phương cho hay, đám cháy bắt nguồn từ một đơn vị hồi sức tích cực ICU tại bệnh viện. Ngay sau khi hỏa hoạn xảy ra, lực lượng cứu hỏa đã có mặt tại hiện trường. Nhiều nhân viên cứu hỏa từ các khu vực lân cận cũng đã được điều động thêm để dập tắt đám cháy. Ban đầu, đơn vị phản ứng khẩn cấp của nước này cho biết có 9 người đã không qua khỏi. Nhưng sau đó, Bộ trưởng Giao thông Lucian Bolt đính chính lại thông tin và cho rằng có sự nhầm lẫn. Đây là vụ hỏa hoạn thứ 3 xảy ra tại bệnh viện của Romania trong vòng một năm qua. Hồi tháng 2, hỏa hoạn tại một bệnh viện chữa trị Covid-19 ở thủ đô Bucharest cũng đã cướp đi sinh mạng của 4 người. Trong khi vụ hỏa hoạn hồi tháng 11 năm 2020 tại khu vực chăm sóc đặc biệt tại một bệnh viện ở huyện Bytočina đã khiến cho 10 người thiệt mạng. Hiện đang có hơn 12.500 bệnh nhân Covid-19 đang điều trị tại các bệnh viện trên khắp Romania, bao gồm 1.391 người phải chăm sóc đặc biệt tại các phòng ICU. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng nhất về tình hình thế giới. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.